Nãy giờ một buổi sáng là mình bán được khoảng bao nhiêu 30 kg bún con, 30 kg bún, ba mấy phải hết đi. Nhiều khi Út còn thịt đó cũng mua thêm. Bao nhiêu ký thịt dì Út? Bán tổng cộng là khoảng 15 kg. Dạ. Con thấy nãy giờ người ta mua cũng đông chắc là một buổi sáng không dì Út bán chắc cũng hơn 100 hộp này ha. Hơn chứ. Buổi sáng được khoảng 200 hộp. 200 hộp. 200. Xin chào cả nhà, Gia Phú và mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn sáng với món là bún thịt nướng dì Út. Ở địa chỉ là mình lấy là đối diện nha, là 883 Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7. Từ cầu Nguyễn Văn Cừ mình bọc xuống để mình quẹo vô cái đường này. Đối diện chéo qua là bệnh viện Tân Hưng Đa khoa. Thì đây là địa điểm của bạn Lam Jackson đã gửi đến cho tụi mình. Bạn chia sẻ là ở đây có bán món thịt nướng, mà nướng cái miếng thịt nướng ở đây nè, nướng như miếng bò bít tết vậy, nhìn rất là hấp dẫn. Thì không biết như thế nào thì bây giờ các làm mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu. Cảm ơn bạn Lam Jackson đã chia sẻ địa điểm này. Đừng quên like, share cũng như là đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà. Xe bún thịt nướng dì Út. Và đây giới thiệu cả nhà dì Út. Dì Út ơi, dì Út bán ở đây là được bao nhiêu năm rồi dì Út? Dì Út bán gần 20 năm rồi đó con. 20 năm rồi. Dì Út bán hồi lúc mà có 3.000 hộp đó. 3.000 một hộp. 3.000. Còn bây giờ là 25.000. 25.000. Wow, nó lên cũng gấp 7 lần, gấp 8 lần. Bán được 20 năm rồi con. Cứ trước giờ chỉ có một chỗ này thôi. Dạ. Có gì Út bán được, ai bán đặt cũng cho. Tất cả là coi như là các nguyên liệu là mình làm ở nhà rồi mình đem ra đây rồi nướng bán tiếp. Rồi con thấy là có thịt nè, bún nè, mỗi ngày mình bán này là nãy hoài đó con. Dạ, con thấy cũng nhiều người mua. Nãy giờ một buổi sáng là mình bán được khoảng bao nhiêu 30 kg bún con, 30 kg bún, ba mấy phải hết đi. Nhiều khi Út còn thịt đó cũng mua thêm. Bao nhiêu ký thịt dì Út? Bán tổng cộng là khoảng 15 kg. Dạ. Con thấy nãy giờ người ta mua cũng đông chắc là một buổi sáng không dì Út bán chắc cũng hơn 100 hộp này ha. Hơn chứ. Buổi sáng được khoảng 200 hộp. 200 hộp. Mà mình chỉ bán buổi sáng thôi hả dì Út? Buổi sáng mà bán hơn 9 giờ mấy 10 giờ là Út vô rồi đó. Dạ. Rồi 9 giờ mấy 10 giờ là vô rồi. Bán khoảng mấy tiếng 3-4 tiếng 3 tiếng mấy rồi. Dạ. 200 hộp. Bây giờ mình qua mình xem kia, mình xem nướng thịt nha cả nhà. Cảm ơn dì Út. Cảm ơn. Đây giới thiệu với cả nhà, cô đang nhồi một miếng thịt. Đó. Đây là nem. Nem hả cô? Nem. Vậy là cái cây kia thì mới là thịt, còn cái này là dạng nem. Cái này là thịt cũng là thịt nhưng mà làm ra nem. Dạ. Còn kia là lụi. Xui cái là cái kia thì cô nướng hết rồi. Nên mình bán là 6 giờ sáng cho tới khoảng mấy giờ là cô nghỉ? 6 giờ bán 9 giờ là hết. Dạ. Cái miếng này nhìn giống miếng chả cá cả nhà. Bự ghê nè.
Miếng nướng khoảng bao lâu là mình chín không? Chút xíu rồi. Dạ. Chậm tay chắc là nó khác rồi. Là xong là cô sẽ đem qua bên kia là bán hộp là cắt là 2 loại thịt vô với chả giò. Chứ nguyên miếng là cô không có bán. Đúng rồi. Dạ. Dạ. Nguyên miếng cô không có bán cái nhà. Mình mua cũng không bán luôn. Mua cũng không bán luôn. Cô chỉ làm ra là bán đúng thôi. Vậy là bạn ấy chia sẻ mình không có, mình cứ tưởng là cô bán là nguyên một miếng thịt luôn. Đó, Còn là nhòn nữa kìa. nhồi nữa. Ở đây thì cô chỉ bán mang đi thôi nha cả nhà ơi. Cô bán ở nhà. Mình có ngày nghỉ không cô? Cũng có nghỉ chứ mệt nghỉ. Thứ bảy Không, cô bán suốt không có nghỉ. dạ cô bán suốt. Đây là một cô đặt rồi. Đây nè cả nhà, cô để cái thịt ra cho mình coi hơi nóng lại đó. Con thấy như là nó theo cái cuộn đó con. Thịt này là mình lấy cái phần nào không? Thịt mình sắc ra mình cuộn với mỡ đó. Dạ cuộn lại hả cô? Xay nạc dăm hả hay là nạc gì cô? Không, nạc rồi. Nạc nguyên bắp á chứ không phải. Dạ. Cuộn cái mỡ ở trong. Đó. Thấy chưa? Một hộp thí dụ mà không lấy cái này mà cái đó thì cũng 25 hả cô? Cũng 25. Dạ. Nói chung là giá 25. Mình ăn 2 loại cũng được mà ăn một loại cũng được. Ok. Đây là cô ngồi cô làm hộp để mang đi. Đây là cả gia đình mình làm luôn đó con. Gia đình đó mà con. Chả giò này là mình nhờ coi chiên ở nhà mới đem cái này. Mình quấn mình chiên ở nhà luôn. Dạ. Cô không có mua gì hết, nhà làm không? Cô chỉ mua nước mắm với đường. Dạ. Cô cắt mấy cái khác bỏ. Đó, cái này là cái thịt lụi nè con. Thịt lụi nè với lại nem. Nhìn màu rất là đậm. Này bằng theo cô ở Cần Thơ. Dạ. Cũng ăn với Cần Thơ. Linh. Đó, hộp này của cô là nhiêu con? Cái này là 25 đó con. 25 hả con? Dạ. Dạ. 25 nè, coi cô làm tiếp nè. Còn miếng thịt nhìn đã kìa. Nó có mỡ nó ánh lên đó cả nhà. Rau dưa giá đầy đủ. Cái này chắc làm không đủ cho nên mình không có bán lẻ hả con hả? Không có bán lẻ, con làm bằng kịp. Dạ. Sáng cô bán lu bu gì á. Không biết không phải mình không phải mình bán lẻ mà mình mua một hộp mà mình mua nguyên miếng luôn. Không, cái đó không bán lẻ mà còn mua nguyên hộp nguyên miếng. Nguyên miếng khác nào bán lẻ? Thì hỏi không có trả lời. Đâu bị hack não vậy. Là một miếng đó sẽ là được khoảng mấy hộp hả cô? Miếng này là dạ. 4 hộp. 4 hộp. Này luôn. Dạ. Cái này nửa cục thôi đúng không? Một cục. Một cục cắt ra luôn. Đây nè hộp 25. Làm của đứa cho đứa một hộp này. Rồi. Ủa cái này hộp hộp đó cô bán hả? Lấy cái này bán. Đây khâu mỡ hành, đậu phộng và đồ chua. Đu đủ hả? Đu đủ và cà rốt. Vậy hộp đầu bạn mày bắt không kịp. Gì? Đúng không? Hộp đầu bạn bắt chưa kịp đúng không? Giờ bắt hộp thứ hai nè. Ớt bỏ chung luôn. Bình tĩnh. Sao cái này nhiều quá vậy? Nè Hương. Phải không? Hương hải 2 hộp. Đấy. Ớt là bỏ trực tiếp luôn chứ đâu mình đâu có bịch rồi đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Vậy. Nước mắm riêng ở ngoài là không có cay rồi á. Phải bỏ ớt trong đây.
Nhưng coi như ai không ăn ớt thì mình nói nha. Mỡ hành tiếp tế. Rồi ra mời cả nhà chúng ta cùng xem xe nè. Nói chung là xe cô cũng đơn giản thôi, trình bày là để trưng rau thịt với chả giò. Nói chung là nướng bán liên tục. Cái khay là chỉ có cái thịt lụi thôi. Đấy. Trên là rau dưa leo giá, dưới là chả giò. Nem nướng một miếng là thành thịt lụi. Đây có đem cái tô mà này tô chấp giá. Lấy đại sáng đây đi. Giờ cô làm cho con cái tô này nè. Rồi. Giống như cái hộp cô bán 25.000 nha. Cô đừng cho thêm con nha. Không chả giò thôi. Đợi chút. Dạ. Nãy cô có khuyến mãi một cái hộp cho nên mà cái đó là mọi người sẽ coi hiểu lầm mất công. Đến mua không có đúng đó cô. Đó, còn tôi bán đúng 25.000. Có giá 30 nữa nha cả nhà, 30 thì sẽ nhiều hơn. Người được 40 chừng. Đi. Cái này đúng 25.000 không cô? 25 nha. Đúng 25.000 rồi đúng không em? Rồi đây tới qua khâu của em gái này nè. Hấp dẫn là đậu phộng mỡ hành. Được chưa? Cho anh một tí ớt thôi nha. Nhìn đó, nhìn cái tô hụt cười mà. Ít ớt. Rồi luôn. Rồi, cảm ơn em nha. Rồi, một lần nữa thì xin cảm ơn bạn chắc là Lam Jackson đã gửi cho mình địa chỉ này để chia sẻ đến cho mọi người. Rồi, bây giờ bữa nay đem nói chung là mình không có cái tô bự, mình đem cái tô chừng này thôi, cả nhà thông cảm nha. Bây giờ chương trình ăn bò ngũ bộ ăn ở cái quán đối diện của xe của dì Út là sẽ có một cái xe nước mía, có chỗ ngồi như vậy. Mọi người có thể ngồi bên đây mình ăn ha. Nhưng mà chắc buổi sáng thì đa phần chắc là phải mua khoan đi để mà đi làm chứ hả. Bây giờ Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bún thịt nướng dì Út. Nguyên miếng thịt bít tết. Rồi, chan nước mắm vô luôn nha. Chan dừ. Rồi, và nước mắm ở đây cho cũng khá là nhiều đó nha. Mình chan mình thấy nó cũng dư rồi đó. Mình nếm trên cái đũa. Nồng hậu vị mắm. Nước mắm thì Phú nếm không á thì thấy rất là cốt mắm, cái vị mắm nhiều hơn, nồng nhiều á. Để chan vô coi, mình nghĩ chan vô thì chắc là cái hương vị nó sẽ vừa phải lại. Đây, nước mía ra. Cái đũa nhìn chán đời. Bẻ chân quá. Rồi, mời cả nhà nha.
Cái nước mắm ở đây á hơi ít ngọt. Hồi nãy mình nếm không, mình nếm lúc mình nếm ở ngoài á thì mình thấy cái vị nó nồng mắm, cũng ít ngọt lắm. Rồi chan vô nữa thì nó hòa chung với cái mấy cái này nữa. Không biết là có phải do bữa nay hay là đem thiếu đường không. Rồi. Tại thông thường ở buổi sáng thì miệng chúng ta sẽ hơi lạc hơn. Mình nghĩ là cái này tăng cái độ ngọt thêm một ít nữa thì nó sẽ đỡ. Nó vẫn có vị ngọt nha cả nhà, chứ không phải là hoàn toàn không có đâu. Mình cái khẩu vị mình nó hơi nhạy á. Ê lộn, không phải. Có thể là do buổi sáng cái miệng mình nó lạc quá, chứ không phải không nhạy. Ngon. Rau dưa giòn, dưa đủ nữa. Ở đây là đồ chua. Hình như mấy chỗ khác thì bún thịt nướng thì không có đồ chua. Có không ta? Có. Nhớ ăn bún, nhớ ăn chỉ có rau, giá, dưa. Có mình quên đó. Không thì cầm đu đủ ở đây sắc to. Mà bào hiệu to nữa nha. Nghe rất là giòn. Ngọt. Bây giờ mình ăn có vị thôi nè, nãy miếng đầu có thể là do cái miệng mình thôi. Vừa đó. Chả giò. Đây chả giò. Nè chả giò có thịt ở trong nữa nè. Đúng không ta? Không lộn. Khoai. Khoai bôn. Đây, đây là cái miếng bít tết mà chúng ta cả nhà thấy. Mình nghĩ có thể là bạn Jackson nhầm cái này nè, ăn nướng thịt. Nó là cái nem đó cả nhà. Nem của đêm ngọt. Cái này khác với là cái ở trong chỗ bên quận 3 không ta? Khác Đúng rồi. Bên 3 là miếng thịt luôn. Còn cái này là thịt lụi và nem. Nem nướng. Cái này là nem. Nem thì nó sẽ vừa có mỡ vừa cái ủa không, cái miếng mới gian là thịt lụi nha. Miếng này nem. Mà nhìn ở trên vỉ thì cứ nghĩ là thịt. Ăn vô mới biết nó là nem. Không có thể thấy thì cái nước mắm cô làm ở buổi sáng ở đây thì nếu mà ai mà vị giác buổi sáng hơi lạc mà như mình á, nãy ăn có thể là mới vô, nhưng mà ăn mới những cái đũa đầu á sẽ hơi lạc. Nhưng mà khi mà ăn từ từ một lát hồi á, nước mắm nó thấm dần, nó thấm vào rồi mình ăn kèm những cái thịt nè, nó sẽ có thêm chút ngọt, rất là vừa vị. Cái thịt nè, thịt rất là săn, hơi khô tí xíu thôi. Rồi sẽ cả nhà mình làm tô bún nha. Rồi xong một buổi sáng no nê thì ai mà đi làm qua gần khu vực này mà chưa có mua thử bún thịt nướng của dì Út thì hãy ghé nếm thử nha. Cô thấy là nói chung là các nguyên liệu ăn đều là cảm nhận được là ở nhà cô làm. Cái chả giò đầy ụ khoai môn ở trong, thịt nướng, cái thịt lụi thì nó sẽ hơi cồn tí xíu nhưng mà ướp rất là vừa phải, kèm theo cái nem nướng nữa thì hai cái nem nướng và cái thịt lụi nên là nó sẽ tạo thêm cái vị ngọt trong tô bún này. Về cá nhân của mình thì nãy mình cũng chia sẻ thì do ngày hôm nay cảm nhận của mình thì mình thấy là cái bún cái nước mắm nó sẽ hơi lạc một tí so với mình, và khi mà chúng ta ăn chung với những thịt thì nó tạo chất ngọt thì nó lại ăn lại vừa. Đó là những cái cảm nhận cá nhân của mình, và giá chỉ từ 25.000 cho một tô vừa có thịt, nem, chả giò.
Cảm ơn Lâm Sắc Sơn một lần nữa và cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Thì hy vọng là trong mùa này thì mình sẽ quay những cái clip đơn giản, thì mong là cả nhà ủng hộ và chung tay giúp tụi mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại.